cả nhà có thích hình ảnh những chú cừu trắng hiền lành trên đồng cỏ xanh sát một lâu đài bên bờ biển vừa xem hay không? Còn bây giờ mình hãy cùng đến gần hơn lâu đài Dune để xem có gì hấp dẫn không nghe. Thực ra không phải là lâu đài nguyên vẹn mà là một di tích lịch sử, những gì còn sót lại của lâu đài Dune. Nó được xây dựng từ thế kỷ thứ 13 cho nên cũng đã gần 800 năm tuổi rồi. Nhìn cái lò nướng ngoài trời bằng đá này rất là thích. Không biết hồi xưa người ta có ăn barbecue như chúng ta bây giờ hay không, mà cũng có thể cái cách nướng thịt ngoài trời là chúng ta được thừa hưởng từ tổ tiên ngày xưa. Dù sao, đây là một nơi rất tuyệt vời cho những chuyến dã ngoại. Các bạn thấy là mình có lò nướng một bên, mình có những băng ghế gỗ một bên, và đặc biệt là một cái view rất tuyệt vời, nhìn ra biển, nhìn ra xung quanh, sát bên cạnh một cái lâu đài cho những ai muốn đắm chìm vào lịch sử. Giờ mình đi tới đứng gần Dan xem ảnh đang nhìn gì nè. Một cái khung cảnh tuyệt vời. Phải công nhận là vua chúa ngày xưa họ rất là có con mắt và biết đâu là cái nơi đẹp nhất để xây lâu đài cho mình. Những trái berry màu đỏ này là nguồn thức ăn cho chim chóc vào mùa đông đó các bạn. Mình đang đi đến rất gần cổng của lâu đài. Ngày nay để bảo vệ những cái di tích lịch sử này thì người ta có làm cái cầu thang bằng sắt cho khách tham quan trên những cái cầu thang đá của ngày xưa. Và các bạn có thể thấy là cái lâu đài này và cũng như một số lâu đài khác mà Pha và Dan đã đến thăm thì người xưa người ta xây dựng bằng đá, và đặc biệt là những cái bức tường nó rất là dày. Có bức tường có thể dày đến 2 mét. Đó là lý do tại sao mà những cái lâu đài ngày xưa qua cả hàng trăm năm tuổi, cả ngàn năm tuổi vẫn trường tồn như vậy. Trời ơi, không biết là cái ô cửa sổ này ngày xưa là ai được nhìn ra, mà một cái view biển quá tuyệt vời. Pha với Dan rất là thích đi thăm thú những cái di tích lịch sử, những cái lâu đài ngày xưa, cả những lâu đài còn nguyên vẹn và cả những lâu đài chỉ còn lại là tàn tích. Chẳng hạn như cái lâu đài này thì một khi mà mình được đứng trong cái khung cảnh như vậy, tự nhiên cái trí tưởng tượng mình nó rất là phong phú. Nhiều khi hay hỏi là không biết là trong kiếp trước mình có được là một trong những thành viên của hoàng gia hay không? Còn đây là một cái chuồng chim bồ câu cổ xưa nhất, huyền bí nhất và lớn nhất từ trước tới giờ mà Pha được thấy.
Còn bây giờ mình sẽ đi xuống một cái làng đánh cá ngay dưới chân của lâu đài. Đây là bến cảng của cái làng đánh cá nhỏ xinh này. Xung quanh rất là vắng lặng, không một bóng người. Chắc là tại hôm nay trời rất là lạnh và cũng không có nắng nữa, cho nên là mọi người không có ai có hứng thú đi ra bến cảng để dạo như là Pha với Dan cả. Nhớ những lần trước khi mà Pha với Dan đến thăm những cái làng đánh cá nhỏ, nơi có những cái cảng nhỏ xíu như vậy, thì họ có tổ chức những cái hội chợ địa phương hàng năm vào mùa hè, và rất là vui. Sẽ có những cái ban nhạc địa phương và có những cái quán hải sản, rất là họ bỏ những cái hải sản mà được dân địa phương đánh bắt trong những cái hộp nhỏ để mọi người có thể mua ăn thử. Một hộp như vậy khoảng tầm chắc là 5 bảng Anh, thì tầm khoảng 150 đồng Việt Nam. Mình đi chơi thì cũng là một cái trải nghiệm ăn cho biết. Giờ thì Pha với Dan lại lên xe để tiếp tục cuộc hành trình, và đích đến là một ngọn hải đăng. Cái ngọn hải đăng này rất là đặc biệt, và Pha cứ nằng nặc muốn Dan phải chở đến cho bằng được. Và nó đặc biệt như thế nào thì Pha sẽ dành chọn một cái phần 3 để nói về cái ngọn hải đăng này. Còn bây giờ mình cứ xem tiếp những cái cảnh đẹp trên đường đi. Thời tiết ở đây ngộ không các bạn? Mình đang đi trên cái con đường ngập tràn nắng, bỗng nhiên một vài phút sau trời đất tối sầm, y như là bão giông sắp đến. Và chuyện này nó xảy ra hàng ngày chứ không phải là chỉ là hôm nay. Nhưng dù sao thì tối hay là sáng, nắng hay là mưa thì nó cũng có cái vẻ đẹp riêng của nó. Ôi, các bạn đang thấy trên màn hình là một địa điểm cực kỳ nổi tiếng ở Scotland. Một cái địa điểm cực kỳ sang trọng và chỉ dành cho giới thượng lưu. Mà đặc biệt hơn nữa là nguyên cả cái tổ hợp Sungold Resort khách sạn này thuộc về tập đoàn của cựu tổng thống Trump ở Hoa Kỳ. Đây được gọi là Trumpberry. Thật là trùng hợp vì ông Trump mua cái khu phức hợp này năm 2014 với giá 60 triệu đô. Và sau đó thì ông trở thành tổng thống Mỹ. Còn bây giờ thì ông lại tranh cử tổng thống Mỹ trong vài ngày tới đây thôi. Chúng ta hãy chờ xem kết quả như thế nào. Vì tò mò sao ông Trump lại qua tận Scotland để mở resort Sungold, thì Pha mới được biết là mẹ của ông Trump là người Scotland. Bà cũng là một cái cá tính rất là thú vị. Nghe kể là khi bà 79 tuổi, bà bị cướp khi đang trên đường đi mua sắm ở gần nhà, và bà đã chống trả rất là quyết liệt. Tên cướp khi đó mới có 16 tuổi đã tức giận đánh tấn công bà, làm cho bà gãy xương sườn và bầm dập hết cả toàn thân. Và sau đó thì có một người đàn ông đã đến bắt cái tên cướp này. Người đàn ông đó là một tài xế lái xe tải chở bánh mì. Và sau này, khi cái người tài xế này sắp bị tịch thu nhà, thì ông Trump đã tặng cho ông ta một cái số tiền để mà khỏi bị mất nhà. Một cái hành động rất là đẹp. Giá phòng khách sạn là tầm 500 bảng Anh một đêm nha các bạn. Để hỏi xem Dan nghĩ như thế nào. Còn đây là một cái làng đánh cá nhỏ xinh khác tên là Port Patrick. Thì Pha với Dan đến đây để ăn tối và dạo quanh một vòng, bởi vì khung cảnh ở đây rất là hữu tình.
Favedan biết được cái ngôi đàn đánh cá này là nhờ sự giới thiệu của một người đồng nghiệp của Dan. Thì cái quán mà hai vợ chồng sắp sửa đến rất là đặc biệt. Đây là một cái pub địa phương nhưng họ lại được rất là nhiều giải thưởng vì món ăn ngon. Favedan có order cái món súp rất là đặc biệt của người Scotland gọi là Cullen Skink. Đây là món súp kem nấu từ cá sông khói, khoai tây, ăn rất là ngon. Đây là món chính của hai vợ chồng. Thì Dan chọn ăn thịt nai, còn Pha thì ăn cá. Và người ta phục vụ với lại là chips hoặc là khoai tây luộc hoặc là khoai tây nghiền. Thì trình bày rất là đẹp và ăn thì cũng rất là ngon. Nói chung là không có điểm nào cũng để chê cả. Ăn xong thì hai vợ chồng đi dạo một vòng quanh biển. Cái pub này tên là Crown, nghĩa là vương miện. Hèn gì nấu ăn rất là ngon. Và cũng có thể ngủ lại đêm ở đây. Nhưng mà Favedan đã đặt một cái B&B khác, cho nên là chưa có thử ngủ ở đây bao giờ. Rồi đã về đến khách sạn của đêm nay. Thì đây là một cái B&B. Thì mọi người chắc cũng đã biết B&B là cái loại hình nhà nghỉ tư nhân. Kiểu như là người dân ở đây người ta có những cái nhà rất là lớn và người ta chia nhỏ ra từng phòng để cho thuê. Thì trong một phòng như vậy thì có đầy đủ tiện nghi như là một phòng khách sạn, có điều nó nhỏ hơn nhiều. Giá cũng rất là mềm, dao động trong khoảng từ 50 cho đến 90 bảng Anh một đêm. Và luôn luôn bao gồm với ăn sáng được nấu bởi chủ nhà là người địa phương, nên là khá là thú vị. Dan đã khám phá ra cái chai whisky được chủ nhà để sẵn để chào đón khách, rất là đặc biệt. Đây là lần đầu tiên mà Pha thấy là người chủ nhà để sẵn whisky trong phòng cho khách. Có lẽ vì whisky là đặc sản của Scotland. Giờ mình đi ăn sáng nha mấy bạn. Người Scotland họ có cái miếng vòng tròn màu đen này á, gọi là haggis, và nó làm từ cái bao tử của cừu bọc với lại những cái nội tạng của con cừu và một số cái gia vị khác. Dan không có ăn cái này, mà Pha thì ăn thử thì ăn cũng được. Ăn nhiều thì chắc không được, nhưng mà ăn ít thì thấy cũng ngon. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã